Chào mừng quý bà con, cô bác trở lại với chuyên mục bình luận kinh tế cùng Phú Lam luận đàm. Cú sập như lũ về, tiền bạc đang trôi theo dòng nước xoáy. Kính thưa quý bà con, có một cơn lũ đang âm thầm kéo tới, không giống mấy trận lũ năm nào, mà còn dữ hơn cái năm 2008 từng làm cả xóm lao đao. Nhưng lần này, nó không đổ ập theo kiểu bà con nghĩ đâu. Suốt mấy tháng qua, mấy tờ báo tài chính cứ như tiếng gà gáy sáng, báo hiệu một trận giông, thị trường sắp đổ, bong bóng nhà đất sắp nổ, chứng khoán chuẩn bị rớt như trái mùa U9. Nghe riết cũng quen tai, nhưng có một thứ mà ít ai để ý lần này. Bong bóng không nằm ở đất, không nằm ở ngân hàng, mà nằm ngay trong cái mà ai cũng tưởng là chắc như ghe cập bến. Đó là tiền. Khi bong bóng nằm trong tiền, thì bà con mình không còn chỗ nào để neo ghe. Nghĩa là sao? Nghĩa là ngay cả tiền mặt bà con đang cất trong hũ gạo, hay mấy tờ trái phiếu chính phủ tưởng như vàng ròng, đều đang nằm trên đường lũ cuốn. Hôm nay, Phú Lam xin chợ phường đưa bà con đi một vòng, coi thử vì sao cái cú sập này khác hẳn năm 2008. Nó không phải là sập chợ, mà là sập cái nền móng của đồng tiền. Quan trọng hơn, làm sao bà con không chỉ giữ được tài sản, mà còn nhân đôi nó trong cơn nước xoáy này. Vậy nên, hãy tạm gác mấy cái lý thuyết cũ kỹ về khủng hoảng tài chính, vì thứ sắp tới không phải là cú sập của thị trường, mà là cú sập của chính cái hệ thống tiền tệ mà ta đang tin tưởng như tin con nước tháng 3. Vạch mặt cái bong bóng, tiền đang phình như trái bầu dạ. Từ xưa tới giờ, mỗi khi nghe tới khủng hoảng kinh tế, bà con mình hay nghĩ tới mấy cái bong bóng quen thuộc: đất đai, chứng khoán, nợ nần. Năm 2000 là bong bóng công nghệ, năm 2008 là bong bóng nhà đất và ngân hàng. Nhưng lần này, trong khi mấy ông đầu tư đang ngồi chờ một cú sập kiểu cũ để hốt hàng giá rẻ, thì cái khủng hoảng thực sự lại đang âm thầm nở ra ngay trong túi tiền của họ. Mark Moss nói rõ ràng như nước trong lu, nếu năm 2008 bong bóng nằm ở tín dụng, thì nay nó nằm ở trái phiếu chính phủ và đồng đô la Mỹ. Nghe thì khó tin, vì trái phiếu kho bạc Mỹ lâu nay được xem như cái lu vàng trong nhà. Nhưng coi lại con số thì thấy, năm 2025, nợ công Mỹ đã vượt 35.000 tỷ đô, thâm hụt mỗi năm hơn 2.000 tỷ. Chính phủ phải vay mới để trả nợ cũ, mà người mua chính lại là Cục Dự trữ Liên bang, tức là họ in tiền để tự mua nợ của mình. Cái gọi là an toàn tuyệt đối thực ra đang phình ra như trái bầu già, chỉ chờ ngày rụng. Khi bơm hàng nghìn tỷ đô vào hệ thống, đồng tiền mất giá trị, còn tài sản thật như vàng, Bitcoin, cổ phiếu công nghệ lại thành nơi trú ẩn như cái chòi giữa đồng mùa lũ. Ngân hàng trung ương giờ không còn kiểm soát được nữa. Trước đây, mỗi khi thị trường sụp, họ có thể giảm lãi suất, bơm tiền, tái khởi động chu kỳ tăng trưởng. Nhưng giờ lạm phát đang sâu như rễ cây bần, không dễ nhổ.